Hi, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu tất cả các VC của mình nha. Cái này là mình bán nha, mình thanh lý lại á. Đầu tiên là dưa hấu nha, mình có 2 lát. Đó. Cái này là VC thanh lý nên nó sẽ có bị lỗi nha. Bạn nào muốn mua thì mình có để số điện thoại ở tiêu đề và Facebook, Zalo ở dưới phần mô tả nha. Đầu tiên là lát dưa hấu nha mấy bạn. Lát này có giá là 60k nha, tại khá là mới. 60k kèm bao bì hết nha mấy bạn. Tiếp theo là răng nha, răng có giá là 10k. Này mình không lừa đảo nha. Cốc này có giá là 30k. Bánh bao 10k. Đậu 10k. Bánh này là 30k nha, tại mì cộng mới nha mấy bạn. Bắp 50k. Bắp á, nó bị lỗi ở chỗ này thôi nha, các bạn thấy không? Đó, nó bị vậy thôi nha. Sừng trâu 50k. Cá 25. Cái cốc cà phê là 30k một cốc nha. Và kèm bao bì hết. Đây là tất cả cái bao bì mình có này, để cho mấy em. Đó nha. Đây. Đó, bao bì nha mấy bạn. Rất là nhiều. Và sắp tới đây mình sẽ nhập thêm cái sim mới nữa. Mình có nguyên liệu làm slam nữa nha. Mình cũng thanh lý bịch keo sữa luôn. Bịch này mình mua với giá là 45.000 nha. Mình thanh lý còn 40k nha mấy bạn. 40k tram nha. Bịch tram này nha. Tram lá thì 2k một cái. Còn tram này á thì là 5k nha. Tram lá thì 3k thôi. Thôi mình không bán tram đâu nha mấy bạn. Rồi mình chỉ bán thanh lý một bịch keo sữa này thôi. Mình có product nữa nha. Product bịch như thế này là 8k nha mấy bạn, 8k. Rồi, đó là những số VC mình thanh lý nha. Bye bye các bạn.